Rồi bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn cái điểm kích nguồn, xác định là cái chân bìa phía bên tay phải. Hello, xin chào các bạn. Nếu bạn nào đang sử dụng cái laptop này, cái laptop này là laptop gì ta? Đây laptop Acer Prime A315 nhé các bạn. Rồi cái máy này bị tình trạng là không kích nguồn. Rồi các bạn nào đang sử dụng cái máy này và bị tình trạng máy mà chúng ta đang sử dụng tự nhiên không kích nguồn được. Rồi các bạn hãy xem hết clip này để hiểu nguyên nhân tại sao nha. Và các bạn đừng tua video nha. Các bạn hãy coi từ từ và tỉ mỉ coi cái máy này, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Ok, bắt đầu. Let's go. Vô. Rồi bây giờ mình sẽ cấp nguồn vào luôn nè. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành kích nguồn. Ok, không ăn nhầm gì nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy ra nha. Rồi trước tiên bây giờ các bạn sẽ tháo toàn bộ những con ốc ở đây hết cho mình. Đó, cái này mình mới tháo rồi. Rồi sau đó giờ mình sẽ tách cái mặt đây ra. Đó, đây là điểm tiếp xúc giữa cái hai mặt nè. Đó. Lấy ra nha. Rồi xong, bước đầu tiên mình sẽ gỡ cái jack pin ra. Đó. Giờ mình sẽ cấp nguồn cho các bạn xem. Đó, máy không kích nguồn, giờ kích nguồn. Thấy không? Và không quay em ra. Ok các bạn. Rồi cái máy này, dòng này thì nó có cái nút kích nguồn là nằm trên bàn phím nha các bạn. Cái dòng này thì rất là hay hư bàn phím, cái nút nguồn nào mà trên bàn phím thì rất là hay hư. Đó, bây giờ mình sẽ mở cái cáp bàn phím ra thử. Đó, mình mở ra luôn. Đó, bây giờ mình sẽ kích nguồn thử. Ok, cháy đèn, quạt quay nha các bạn. Rồi, máy lên hình. Rồi, vậy là máy này nguyên nhân là bị hư bàn phím. Rồi, mình sẽ quay lại cận cảnh cho các bạn xem. Rồi, bây giờ mình sẽ gắn lại dây cáp bàn phím. Rồi, đây, bây giờ mình sẽ cấp nguồn vào. Đó. Rồi, đây đồng hồ mình sẽ bật lên nha. Đó, chả cái đèn. Rồi, ok. Đây là cái chân bìa cuối cùng phía tay phải của mình. Đây là chân kích nguồn. Đó, hiện tại mình đo kiểm tra nè. Đó, không có nguồn ha các bạn. Đó, nó đập mát luôn rồi. Bây giờ mình đã tiến hành mình tháo cái cáp bảo hiểm ra rồi nè. Giờ mình đo cái chân kích nguồn nè. Đó, tại chân này. Đó, ok, thấy chưa các bạn. Đó, hiện tại là có 3.3 ha không? Chân kích đã có nguồn. Rồi, bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn cái điểm kích nguồn. Xác định là cái chân bìa phía tay phải. Đây chân bìa phía tay phải ha. Là chân mát, các bạn dùng cọng dây điện hay của mình, các bạn có cái nhíp như mình thì dùng cái nhíp được. Một cái là các bạn kẹp mát cho mình. Rồi, một cái các bạn đụng vào cái chân này. Đó. Cho cái chân lệnh kích nguồn này nó đập mát một cái. Đó, men kích nguồn được không? Rồi, nguyên nhân là do bàn phím rồi ha. Đó, các bạn mà muốn làm tại nhà, thấy tại nhà luôn cũng được. Còn các bạn muốn mà xác định cái máy mình đó, rồi đem cho thợ sửa bị không kích nguồn cái máy, nếu cái máy của bạn gặp tình trạng đúng như vậy thì các bạn xác định cho mình, thì các bạn cứ làm theo mình. Rồi gỡ cục pin này ra, rồi các bạn gỡ cáp bàn phím ra, các bạn đo kiểm tra chân nguồn nè. Đó, nếu mà không có nguồn là do chạm cáp bàn phím, còn nếu mà tháo ra mà có nguồn thì các bạn kích thử như mình đã chỉ. Rồi đây mình sẽ hướng dẫn qua các bạn cách thay thế bàn phím này luôn. Rồi đối với dòng máy này thì chúng ta muốn thay bàn phím thì bắt buộc phải tháo toàn bộ ra hết nha anh em. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cục pin ra trước nè. Đó, con ốc đây là ốc trắng ha các bạn, hai cục pin là ốc trắng, các bạn nhớ nha. Rồi khoan, trước khi thay bàn phím thì mình sẽ tiến hành mình thử cái bàn phím mới này coi ok chưa, mình hãy thay vô. Đó, đây phím mới 100 nha các bạn. Rồi cái bàn phím này mình thay thế là nhận giá là bảo hành 12 tháng nha các bạn, phím new 100. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành gắn cáp bàn phím mới vào. Mình sẽ mở cái M2 của khách ra, mình sẽ dùng cái USB boot của mình để mình test. Đó, các bạn nếu làm tại nhà thì không có USB boot thì các bạn cho Uwin các bạn test. Rồi đây là cái USB boot của mình ha. Rồi mình sẽ tiến hành cấp vào máy, sau đó mình cấp nguồn, sau đó mình kích nguồn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình mở cái phần mềm kiểm tra bàn phím nha các bạn. Đó, giờ mình nhấn nè. Đó, vậy là bàn phím đã tương đối đã nhận đủ hết các phím nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tắt máy, mình sẽ rút nguồn ra, rút USB ra. Ok. Đó, bây giờ mình sẽ lấy bàn phím ra nha các bạn. Đó. Rồi nguyên nhân là cái miếng nhựa này của khách nè, mùa nhựa này nó dơ là mũ giòn, nãy mình gỡ ra không mà nó cũng tự nhiên nó gãy nữa.
nên mình có dán lại bằng cách là mình gỡ cái miếng keo nè của bên phím cũ nè, mình cắt làm đôi đó, một cái là mình dán chồng bên đây, rồi một cái nữa mình điểm đây, vậy là cứng ngắc luôn, an toàn. Tại mình kiếm cái dắt nào giống như này luôn này không có các bạn ơi, cái này nó mỏng quá, kiếm cái để mình thay thế luôn cũng không có, nên là cách mình chế là lấy cái miếng keo dán này mình dán lên. Bây giờ mình sẽ tiến hành bắt đầu mình tháo máy nha. Đó, đây mình gỡ cáp ra nè, này pin smart mình gỡ luôn chứ khỏi đừng gỡ dắt nha các bạn, để mất công mình khỏi chỉnh lại trong chế độ BIOS. Đó, đây dắt lo nè, tháo dắt lo ra luôn. Rồi dắt lo đây luôn cũng vậy luôn, tháo ra luôn. Đó, anten wifi tháo ra luôn, quạt tháo ra luôn. Cáp bố bo USB bên đây ra tháo ra luôn. Rồi đây cáp màn hình mình tháo ra luôn nè, cáp bo kích nguồn nè tháo ra luôn nè. Đó, giờ mình sẽ tiến hành mình tháo ra nha, tháo quạt ra trước nè. Rồi tháo cái đế ống cứng nè. Đây cáp ống cứng. Rồi mình lấy cái quạt ra nè. Đó, bây giờ tiếp tục mình tháo lấy cái bo ra luôn, bo USB. Rồi tháo ốc cạc wifi, ốc men nè. Đó, một con, ui thấy có một con bạn ơi. Đây bo kích nguồn mình tháo ra luôn nha. Đây nè, cái miếng này là của cái dắt bàn phím nó gãy ra nè. Rồi bây giờ mình nhấn nhẹ men lên coi còn ốc không. Đó, hết ốc bạn ơi, nó sử dụng có một con ốc ngay chỗ này à. Rồi mình tháo cái dắt nguồn lên. Đó, rồi kỹ nha, để cái men sang một bên, phải tháo cái bát bản lề của màn hình này ra thì mình tháo luôn. Đó, đó giờ tháo xong nè, mình nhóm cái bát bản lề lên xong. Đó, dây cáp anten wifi tháo luôn nha anh em. Rồi mình nhóm dỡ lấy mặt xe ra, và bộ màn hình này mình để sang một bên, mình sẽ tiến hành mình cắt những cái chân nhựa này hết nha các bạn. Các bạn dùng cái kìm hoặc là dao cắt hay cái gì đó miễn sao cắt được là được rồi. Đó, đó cái này thì nó hơi cắt hơn, hơi kìm này nó hơi khó cắt, cái chân này nó hơi cạn, rồi các bạn cứ chịu khó từ từ mình cắt hết cái này. Cái dòng này cắt lâu quá anh em ơi, và cắt cũng khó nữa anh em. Mình có chiêu mới rồi, đây mình có cái máy mài tay của mình, máy mài này mà coi mình làm cho cái laptop có nhiều công dụng lắm. Đó, giờ mình bật lên giờ mình chơi nha. Đó, đây cái chân nè. Sau khi mình đã cắt mài hết những cái chân nhựa này anh em, rồi đây phím cũ mình để sang một bên. Đó, bây giờ mình sẽ tiến hành mình cho bằng phím mới vào nè, mình ấn xuống cho vào các ngàm nhựa này hết, sau đó mình sẽ kiểm tra. Đó, có mặt bằng phím đúng hết chưa. Đó, đúng hả anh em. Rồi các chân nào đúng hết rồi, mình cho cái mặt nhôm này lại vào. Đó, rồi đúng vị trí, rồi chúng ta dùng tay ấn xuống. Đó, cho vào các cái ngàm nhựa lại để chúng ta hàn, mình hàn những chân nhựa nha.
Rồi mình đã hàn hòa lại hết tất cả các chân nhựa nhé anh em. Giờ mình sẽ lật mời sang nè, đó, bàn phím nổi đều hết à. Giờ mình gõ thử rồi có phập phìu không? Ok, cứng chắc hết nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành lắp ghép lại thành một cái máy hoàn chỉnh. Mình sẽ cấp nguồn, nhận đèn ha. Rồi mình kích nguồn, đó, ok nha các bạn. Đó, máy định hình rồi nha. Rồi vậy mình đã hướng dẫn xong với các bạn về cách thay thế bàn phím với laptop Acer Upright A315 này. Và cái tình trạng ban đầu là không kích nguồn là do hư bàn phím. Nếu các bạn xem kênh của mình thấy hữu ích thì nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và các bạn đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.